Lục tủ kiếm đồ hay ho thì với được cái súng bắn đạn số Van Xèo y như y chang Glock đem ra review cho anh em luôn. Trước tiên cùng đập hộp với min nào, bên trong đi kèm 2 cái xèo và 3 viên đạn sốt. Chúng có thể gấp lại, tiện lợi mang theo nhìn ngầu phết. Súng màu đen nhám có pha chút đỏ, cầm gọn trong tay, chất liệu như ABS thôi nhưng cầm được chắc tay, không bị ọp ép như mấy khẩu súng điệu nhé. Nạp đạn với cửa súng pháo sáng nên thao tác khá là đã. Cùng đi test thử với min nào. Ui, Van Xèo đỉnh thế, tạo thêm cảm giác chân thực. Với mức giá chỉ khoảng tầm 100.000, cây này đúng chuẩn đồ chơi giá rẻ nhưng lại ngầu. Thế, chơi hay phết, tôi đánh giá là 9/10 điểm nhá, xứng đáng đi thử. Let's go.